ai đã từng đi qua tuổi thơ ở miền quê yên ả, nơi có những cánh đồng mênh mông trải rộng, có lũy tre làng hay cầu khỉ bắc qua kênh. Ai đã từng rời xa chốn bình yên thân thương ấy thì mới hiểu và luôn mong được tìm về sau mỗi cuộc buông ba. Riêng tôi lúc nào cũng vậy, quê hương vẫn là tiếng gọi thiêng liêng nhất. Tôi yêu quê tôi với những điều bình dị, như yêu dáng bà cùng chiếc khăn rằn mộc mạc giữ tình. Nghe má tôi kể lại, hầu hết những đứa trẻ ở quê lúc mới tập đi thì cha mẹ thường hay lấy chiếc khăn rằn để quàng ngay trước ngực, rồi người lớn giữ lấy phần đuôi mà nương theo những bước chân nghiêng ngả giúp con đi. Có lẽ chiếc khăn rằn đã cùng với những đứa trẻ quê tôi khập khiễng bước đầu đời, cho đến khi vững chãi sải chân vào cuộc sống thì ký ức ngọt ngào ấy luôn bệnh chặt tâm hồn khi mỗi lúc xa quê. Như trái bầu trái bí, bọn trẻ con chúng tôi lớn nhanh như thổi. Theo thời gian, chiếc khăn rằn đã thấm biết bao giọt mồ hôi nhọc nhằn của má và nỗi khó khăn cơ cực của ba. Tôi nhớ mãi hình ảnh của má với chiếc khăn rằn quấn trên mái tóc đang lom khom dưới ruộng cạn đồng sâu. Tôi thương ba cũng với chiếc khăn rằn quấn chặt tất tả đêm ngày cho cuộc mưu sinh. Ngày ấy, mỗi lần đang chơi cùng chúng bạn, hãy thấy bà ngồi sàn gạo là con Lài liền sà vào như con chim sáo nhỏ, ríu rít hỏi han đủ chuyện bà làm. Nó cũng như tôi, thích cái vòng tròn xoay xoay của từng hạt gạo bà sàn, rồi từng hạt thóc vàng tụ về điểm giữa. Vậy là những hạt thóc được bốc ra, để lại những hạt gạo trắng ngần thơm mùi gạo mới, được bà chu toàn cho mỗi bữa cơm. Hình bóng những người bà với chiếc khăn rằn dắt qua vai, cặm cụi lượm từng hạt thóc đã để lại trong bao lứa tuổi thơ những nỗi nhớ đông đầy. Ngày tháng dần trôi, chúng tôi rời quê cha đất mẹ, bước vào đời với cuộc mưu sinh. Xa quê hương, lúc nào tôi cũng nhớ, nhớ má, nhớ ba giữa trưa đồng nắng cháy, cũng như chiếc khăn rằn che chắn nắng trời buông. Sống ở miệt đồng, chiếc khăn rằn là người bạn luôn cận kề chia sẻ nỗi gian nan. Người đồng quê với chiếc khăn rằn quấn cổ, cùng tháng năm gian khổ biết bao lần. Khăn và người kháng khích mãi không thôi, khăn mộc mạc giữ hồn quê cùng năm.